là hộ có hoàn cảnh khó khăn. Dù đã cố gắng nhưng vợ chồng bà Đức cũng không đủ điều kiện để xây được căn nhà mới khang trang. Từ sự kết nối hỗ trợ của Hội Chữ Thập Đỏ xã Thái Giang, các tổ chức cá nhân doanh nghiệp nhà hảo tâm đã ủng hộ gia đình 195 triệu đồng. Ước mơ về một ngôi nhà kiên cố của cả gia đình bà Đức cũng sắp hoàn thành. Gia đình nhà tôi nó đông khẩu, 7 khẩu chứ. Các con, các cháu đều ở đây cả. Cho nên là nó không có chỗ trú mưa, trú gió, để bão gió thì lại phải đi tránh nhờ. Cho nên là giờ đã có được cái ngôi nhà mà khang trang như thế này, chúng tôi rất mừng. Nhà tình thương là tên gọi của những ngôi nhà được Hội Chữ Thập Đỏ Thái Giang giúp đỡ xây dựng lên. Đến nay, hội đã kết nối xây mới và sửa chữa 8 nhà tình thương cho hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn của xã, với tổng trị giá 665 triệu đồng. Chúng tôi lồng ghép cái phong trào dân vận khéo với phong trào làm từ thiện nhân đạo, vận động từ người thân gia đình, họ hàng, làng xóm, trong xã và vận động ra con em xa quê và đến cộng đồng. Vấn đề thứ hai nữa là phải công khai, minh bạch, rõ ràng và tiết kiệm, hiệu quả, giúp đỡ đúng người cần giúp đỡ. Mỗi căn nhà tình thương được hoàn thành, đồng nghĩa với việc sẽ có thêm một hộ nghèo có chỗ ở ổn định, không phải lo gánh nặng về nhà ở. Từ đó yên tâm lao động sản xuất, vươn lên thoát nghèo. Trước kia nhà tôi còn hộ nghèo, nhưng từ ngày có cái gian nhà này tôi thì cũng thoát cảnh hộ nghèo rồi. Trước đây thì cái đối tượng là chỉ là đối tượng là hộ nghèo, hộ cận nghèo. Nhưng bây giờ thì Hội Chữ Thập Đỏ sẽ đang là vươn rộng ra đối với những hộ có hoàn cảnh khó khăn. Đối với học sinh có hoàn cảnh khó khăn thì được thế là giúp đỡ. Không chỉ hỗ trợ xây nhà tình thương, Hội Chữ Thập Đỏ xã Thái Giang còn bảo trợ thoát nghèo cho 13 hộ và bảo trợ định kỳ hàng tháng cho 6 hộ có hoàn cảnh khó khăn. Được sẻ chia yêu thương, được làm những việc thiện, đó là niềm vui lớn nhất đối với mỗi tình nguyện viên Chữ Thập Đỏ xã Thái Giang, để không ai bị bỏ lại phía sau, cùng góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo của xã Thái Giang.